Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình xin chia sẻ cách trồng dưa lưới trong chậu trên sân thượng đơn giản và hiệu quả nhất. Thời gian sinh trưởng cây dưa lưới là tầm 80 đến 90 ngày tùy theo giống và cũng tùy theo cách chăm bón của mọi người mà thời gian thu hoạch có thể chênh lệch nhau tầm 10 đến 15 ngày. Mùa vụ thích hợp để trồng dưa lưới là mùa hè, tránh mùa mưa ra, lạnh nhiều cũng không trồng được dưa lưới luôn nha mọi người. Hôm nay là ngày 3 tháng 7 năm 2024, mình đang trồng dưa lưới trên tầng 5 sân thượng tại thành phố Đà Nẵng. Nhiệt độ nơi đây ban ngày buổi trưa thì tầm 34 đến 36 độ, buổi tối thì tầm 30 đến 32 độ. Ở Đà Nẵng vừa qua Tết thì mình bắt đầu trồng dưa lưới được rồi. Mình canh một vụ dưa là mất khoảng 3 tháng, nên mình trồng sớm thì mình sẽ trồng được 2 vụ, còn mình trồng trễ thì mình chỉ trồng được 1 vụ thôi. Mình canh làm sao mà trong cái vụ mùa dưa lưới của mình đừng có để cho dính mưa. Cây dưa lưới mà bị dính mưa thì sẽ bị bệnh rất là nhiều. Và trái dưa lưới mà trong giai đoạn gần thu hoạch còn tầm khoảng 20 ngày nữa thu hoạch mà mình để cho nó bị dính mưa thì trái dưa lưới mình nó sẽ ngậm nước no và nó rất là dễ bị nứt. Và cái vị của trái dưa lưới mà nó ngậm nước no vậy thì ăn sẽ rất là nhạt, không còn ngon nữa nha mọi người. Để trồng được dưa lưới thì cũng không phải là quá khó nhưng cũng không dễ, cũng cần có chút kinh nghiệm và có chút kiến thức về nông nghiệp. Thì trong video hôm nay mình sẽ cố gắng truyền đạt hết những cái kinh nghiệm trồng dưa của mình để những bạn mới bắt đầu trồng dưa thì cũng có thể trồng được luôn nha. Để chia sẻ hết kinh nghiệm mà mình đã trồng dưa lưới thì cái thời lượng video này nó khá là dài, cho nên cái video cách trồng dưa lưới này mình sẽ chia ra làm 2 video. Video đầu thì mình chia sẻ mọi người cách trộn đất, xử lý đất, cách hạt, cách chăm sóc bón phân và phun phòng bệnh cho cây con và cây trưởng thành. Rồi video sau thì mình chia sẻ mọi người cách cắt tỉa cành nè, cách thụ phấn và cách bón phân sao cho trái dưa lưới nhanh lớn, đạt trọng lượng và chất lượng, và cách tạo ngọt cho trái dưa lưới nữa. Mình trồng dưa đơn giản lắm mọi người, không có rườm rà phức tạp gì hết á. Phân bón thì mình chỉ dùng 1-2 loại thôi. Còn để phòng bệnh và phòng côn trùng hút chích thì mình chỉ dùng 1-2 loại chế phẩm sinh học thôi mọi người. Để ủng hộ mình thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây, nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Đầu tiên mình sẽ đi trộn đất và xử lý đất trước. Để cho cái nền đất của mình được tơi xốp và giàu dinh dưỡng hơn thì ở đây mình có sử dụng là lá cây khô. Đây là lá của cây bông giấy nha, nó rụng ở trong vườn mình rất là lâu rồi, nó cũng gần mục rồi đó mọi người. Lá cây khô này mùi có thì dùng, còn không có cũng không sao nha, mình sẽ thay thế bằng vỏ đậu phộng. Ở đây thì mình có dùng thêm vỏ đậu phộng, quê mình bây giờ là mùa đậu phộng nên vỏ đậu có bán rất là nhiều. Một bao to vậy mình mua chỉ có 100.000 thôi. Còn đây là tro trấu. Rồi như mọi người không mua được vỏ đậu nè, cũng không có lá cây khô luôn thì mọi người thay thế bằng trấu hun nha. Cái loại trấu mà họ đốt cháy 50%, còn lại 50% chưa cháy là mọi người, mình dùng cái loại đó nha. Hoặc là mọi người không có nữa thì mọi người mua tro trấu này với lại mùn dừa đã qua xử lý cũng được luôn nha. Để xử lý đất cho sạch mầm bệnh thì mình có sử dụng đây là vôi nung dạng bột, mọi người có thể thay thế bằng viên sủi Nanogo cũng được luôn nha. Một bao vôi này có trọng lượng là 25 hay là 30 kg gì đó, mình mua với giá là 125.000. Vôi nông nghiệp thì nó cũng có nhiều loại lắm mọi người, có những loại nó chỉ có tác dụng là hạ phèn và nâng cao pH trong đất thôi, nó không có tính sát khuẩn nhiều đâu mọi người. Khi mọi người đi mua vôi, mọi người nhìn trên bao bì nó có chữ CAO nè, hoặc là nó ghi chữ vôi nóng hoặc là vôi nung. Và cái thành phần vôi được khoảng 85% trở lên thì mình mới mua nha, như vậy nó mới có tính sát khuẩn nha mọi người. Rồi cuối cùng thì mình sử dụng thêm là phân bò đã ủ mục rồi nhưng chưa xử lý. Đây là phân bò nguyên chất, không có pha trộn gì hết mình mua trong quê mọi người, trong Hòa Ninh gần chỗ chân núi Bà Nà. Mà phân bò này thì mình còn ít nên mình có sử dụng thêm phân trùng quế nha. Bạn nào dùng phân bò rồi thì không cần dùng phân trùng quế, mà có phân trùng quế rồi thì không cần dùng phân bò. Nếu như mọi người có nhiều thì mọi người dùng cả 2 loại phân cũng được luôn nha. Mình thì mình dùng 1 trong 2 loại này thôi. Cái chậu này dùng phân bò rồi thì cái chậu kia mình dùng phân trùng quế. Rồi giờ mình bắt đầu đi trộn đất và xử lý đất luôn nha mọi người. Đây là những cái chậu đất mà trước đó mình đã trồng cà chua. Bây giờ mình sẽ múc bớt đất ra để có chỗ mà mình thêm phân và thêm lá cây khô vào. Mình múc ra khoảng 60% đất, mình giữ lại khoảng 40% nha. Cái đất mình múc ra một chút xíu nữa mình sẽ đổ vô lại nha mọi người. Rồi tiếp theo mình sẽ cho lá cây khô vào.
Rồi tiếp theo thì mình sẽ lấy một ít đất mà lúc nãy mình múc từ trong cái chậu này ra đó, mình cho lên trên cái lớp lá cây khô này, cho một ít thôi nha mọi người. Mình sử dụng khoảng nửa chậu đất của cái chậu này nha, còn dư đất thì mình bỏ ra đi, vì mình còn chừa chỗ để mình cho lá cây khô và phân bò nữa. Tiếp theo thì mình sẽ lấy một nắm tay đầy vôi, mình rắc mỏng ra khắp mặt chậu như vậy. Rồi tiếp theo mình sẽ cho vào đây là phân bò nè. Đất thì mình cho vào đây là 50% đất cũ nè, 50% còn lại thì mình cho vào đây là phân bò, lá cây khô, tro trấu và vỏ đậu nha. Tiếp theo thì mình sẽ rắc lên trên lớp phân bò này là một nắm tay đầy vôi. Rồi còn vỏ đậu và tro trấu thì mình cho hết vô luôn đi. Cứ một lớp đất hoặc là một lớp phân thì mình sẽ cho một nắm tay vôi đầy. Một cái chậu có dung tích 70 lít như vậy thì mình sử dụng 3 nắm tay vôi đầy nha mọi người. Vôi nung mà lúc nó còn khô vậy thì nó không có nóng nha. Còn khi mình rắc xuống đất mà đặc biệt đất nó ẩm như vậy nè thì nó rất là nóng đó nha mọi người. Lúc mình trộn đất mình sờ tay vào trong đất là nó nóng mà muốn phỏng tay luôn đó. Khi mình trộn đất mà có vôi thì mọi người mang bao tay và đeo thêm khẩu trang nè. Lúc mình đứng trộn thì mình đứng né một chút xíu, chứ mình đừng có để cái mặt mình gần ngay chỗ cái chậu đất nha. Vì cái hơi nóng ở trong chậu đất nó hừng hực đó mọi người, nó đang bốc hơi lên á. Đặc tính của vôi nung dạng bột này là háo nước và tỏa nhiệt. Sau khi mình rắc vôi nung vào trong đất thì vôi nung lập tức đi tìm nước để hút. Vôi nung hút nước ở trong đất nè. Ngoài đất ra thì vôi nung còn hút nước trên những con nấm bệnh và vi khuẩn đang có trong đất, làm chúng bị mất nước và chết đi nha mọi người. Sau khi mình trộn cái hỗn hợp này xong thì mình thấy nó có độ ẩm nha mọi người. Cái nền đất phải có độ ẩm như vậy đó thì vôi nó mới phát huy hết tác dụng của nó. Cho nên trước khi mà mình trộn những cái hỗn hợp này vô thì mình đã tưới cho cái chậu đất mình có độ ẩm rồi. Đêm qua chỗ mình có mưa cho nên đất mình nó ẩm sẵn rồi. Nếu như đất mọi người khô quá thì mình tưới nước sơ qua thôi, cho đất có độ ẩm thôi, chứ đừng có tưới cho ướt nhẹp luôn nha. Cái chậu đất này mình trộn vậy là xong đó mọi người. Ở cái chậu khác mà mình dùng phân trùng quế thì mình cũng trộn y như vậy, chỉ có mình thay thế phân bò là phân trùng quế thôi. Và nếu như mọi người sợ dùng vôi chết con trùng quế thì mọi người có thể thay thế vôi bằng viên sủi Nanogo. Vụ dưa này là mình dùng vôi, mình dùng từ đầu vụ tới cuối vụ luôn. Mình dùng vôi để bổ sung canxi và để sát khuẩn cho đất á. Và mình dùng vôi như vậy thì cái việc có rắc vôi lên phân trùng quế hay không thì cũng không còn quan trọng nữa nha mọi người. Rồi sau khi mà mình trộn xong rồi thì mình sẽ lấy bao ni lông này mình trùm lại. Mình trùm làm sao mà cho cái hơi nóng nó hầm hơi bên trong, nó làm cho cái phân mình nó nhanh mục nha. Rồi mình sẽ ủ ở đây khoảng 20 ngày. Trong quá trình ủ khoảng 1 tuần mình mở ra xem coi cái chậu đất của mình có bị khô quá không. Nếu như khô thì mọi người tưới sơ qua cho cái chậu đất mình nó có độ ẩm, như vậy thì phân trong chậu đất nó mới nhanh hoai mục nha. Khô quá thì phân nó không có hoai mục được nha mọi người. Mình trồng dưa lưới thì mình ủ đất lâu như vậy đó, mình ủ kỹ như vậy đó thì sau này cái nền đất mình nó mới sạch mầm bệnh, mình trồng cây mới khỏe nha mọi người. Chứ cái nền đất mà nó còn mầm bệnh mình trồng cây là cây nó bị bệnh đủ thứ hết trơn á. Rồi trong khi chờ ủ đất thì mình bắt đầu đi ươm hạt. Hôm nay mình ươm hạt dưa lê ánh sao. Cách ươm hạt dưa lưới thì cũng giống y như là cách ươm hạt dưa lê vậy đó. Rồi để cho hạt được nảy mầm nhanh hơn và nảy mầm đều hơn thì cái nước ngâm hạt mình dùng nước hơi nóng một chút nha. Nước mình uống mình thấy hơi nóng một chút xíu là mình đem đi ngâm hạt được nha. Rồi tiếp theo mình sẽ cho hết hạt giống vào và mình lấy thêm một cái chén nữa mình đậy ụp lên trên nè. Mình không đậy cũng được nha mọi người, nhưng chỗ mình có chuột mình đậy lên trên để chuột nó vô nó tha hết trơn hạt giống của mình luôn á. Hôm trước mình bị rồi đó mọi người, hạt giống mình để trong chén nước vậy đó mà nó cũng vô nó tha được luôn á. Rồi mình sẽ ngâm hạt giống ở đây khoảng 4 đến 8 tiếng hoặc là ngâm qua đêm cũng được. Ở đây mình ngâm được 4 tiếng nè mọi người. Bây giờ mình sẽ đổ ra cho vào giấy để ươm hạt nha. Giấy ươm hạt thì mình dùng giấy vệ sinh thôi. Mình lấy khoảng 4-5 lớp giấy như vậy đó. Rồi mình chọn giấy vuông có diện tích hơi rộng chút xíu và giấy có độ dai nữa thì mình gói hạt sẽ dễ dàng hơn. Rồi mình sẽ gói lại, mình gói làm sao mà cho hạt giống nó nằm bên trong và xung quanh hạt giống nó được bao bọc bởi một lớp giấy dày thì cái hạt giống mình nó được giữ ẩm bên trong, nó sẽ dễ nảy mầm hơn. Rồi cuối cùng thì mình sẽ nhẹ nhàng vắt bỏ bớt nước đi, mình giữ lại khoảng 2 đến 30% nước thôi cho cái khăn giấy mình nó có độ ẩm thôi. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho lại cục giấy ươm vào trong chén và mình lấy chén mình đậy ụp lại như vậy. Mình đem để ở nhiệt độ phòng nha, không có nắng nha mọi người. Mình ủ ở đây khoảng 1 ngày nữa. Rồi sau khi ủ 1 ngày thì mình sẽ mở ra mình thăm chừng. Mình thấy hạt giống đã nảy mầm rồi thì mình đem đi ươm. Còn nếu như hạt giống chưa nảy mầm mà cái giấy ươm của mình nó bị khô thì mình sẽ rắc một chút xíu nước để cho cái giấy ươm mình nó ẩm trở lại để hạt giống nó dễ nảy mầm nha.
Và sau khi thấy hạt giống đã nứt nanh và nhú một chút xíu mầm ra như vậy rồi thì mình tiến hành cho vào giá thể ươm luôn. Mình đừng có để cho cái mầm nó dài quá thì trong quá trình ươm của mình rất là dễ bị gãy mầm. Lúc mình đang ủ hạt thì mình lo chuẩn bị giá thể trước đi. Khi hạt nó vừa nứt nanh là mình có giá thể để cho hạt vào ươm liền. Để làm giá thể ươm hạt thì mình có đây là mùng dừa đã qua xử lý chát. Mùng dừa này mình tự làm cho mình không có bao bì cho mọi người xem. Khi mọi người đi mua mùng dừa về để ươm hạt hay là mua mùng dừa để trồng cây thì mọi người nhìn trên bao bì nó có chữ mùng dừa đã qua xử lý thì mọi người mới mua. Còn cái bao bì nào nó không có chữ mùng dừa đã qua xử lý thì không mua nha mọi người, không có tin người bán nha. Vì mùng dừa này mà nó còn cái chất chát thì mọi người ươm hạt cũng không được, mà trồng cây cũng không được luôn nghe. Để trộn giá thể ươm hạt thì mình dùng đây là 50% mùng dừa đã qua xử lý cộng thêm 50% phân trùng quế nữa. Ươm hạt thì mình dùng phân trùng quế đại xanh nha mọi người. Rồi giờ mình sẽ trộn đều lên và cho vào ly ươm chuẩn bị ươm hạt thôi. Mọi người hỏi mình sao không gieo hạt trực tiếp ra vườn luôn mà phải ươm qua ly vậy chi cho mắc công. Mình ươm trong ly vậy mình quản lý chung một chỗ, mình dễ di dời và dễ quản lý cây con hơn nha mọi người. Hạt giống nó non mềm vậy nè, mà mình đem ra vườn mình gieo như vậy mình gieo với một cái vườn rộng mênh mông vậy đó, mình không có che đậy nổi nha. Và quản lý cây con không nổi nha mọi người. Chim chuột nè, côn trùng kiến nó cắn phá, nó tha hạt giống, nó cắn cây con nha mọi người. Khi nào cây con nó lớn hơn một chút xíu mình trồng xuống đất thì đỡ bị chim chuột cắn phá hơn. Và khi mình ươm cây con trong ly lỡ trời có mưa lớn thì mình bưng cây con vào nhà. Chứ cây dưa con này mà gặp mưa chừng vài ngày thôi là cây con nó dễ chết lắm mọi người. Ly để ươm hạt thì mọi người dùng loại ly có đục lỗ thoát nước như vậy. Ly hơi to một chút xíu thì cây con nó sẽ phát triển tốt hơn. Rồi cái chậu để đựng những cái ly ươm này thì cũng phải dùng cái chậu có đục lỗ thoát nước và có lưới lọc như vậy. Lỡ ban đêm ban hôm có mưa thì nước nó không có đọng trong chậu, nó không có làm cây con mình bị úng nha mọi người. Rồi mình múc giá thể cho vào trong ly ươm, mình múc lưng thôi, đừng có cho giá thể đầy quá, lúc mình tưới nước thì giá thể sẽ bị tràn ra ngoài. Và mỗi cái ly ươm vậy thì mình chỉ ươm một hạt dưa thôi, để khi cây dưa nó lớn lên rồi mình trồng cây dưa vào trong đất mà mình không cần phải tách cây con ra. Nếu như mọi người trồng một ly như vậy mà 2 hạt thì khi cây con nó lớn lên bộ rễ nó sẽ dính chùm vào nhau, mình tách cây con ra rất là khó khăn nha mọi người. Rồi khi mình đục lỗ để cho hạt giống xuống thì mình đừng có đục lỗ sâu quá, cũng đừng cạn quá, tầm một lóng tay là được rồi. Sau khi mình cho hết hạt giống vào trong ly ươm rồi thì cuối cùng mình sẽ tưới nước và lấy lưới đậy lại. Đây là lưới sắt lỗ thưa nha mọi người đừng có dùng cái loại mà lỗ dày quá nha, mình phải cho ánh nắng vào nha. Chứ cái lỗ mà dày quá như lưới đen để trồng lan đó, cái lưới đó thì cây con nó không có phát triển được nha. Trong khoảng 2-3 ngày đầu ươm hạt thì mình sẽ để cây con trong bóng râm hoặc là trong mái hiên nha mọi người. Thường thì mình sẽ ươm cây con chỗ này, chỉ có mái phía trên thôi, còn xung quanh thì không có mái che. Rồi sau khi ươm cây con trong giá thể được khoảng hơn 1 ngày thì mình thấy hạt mầm đang bắt đầu nảy mầm và nhú lên khỏi mặt giá thể. Khi cây con bắt đầu nhú lên trên một chút xíu như vậy thì mình bắt đầu đem ra chỗ nắng nhiều để luôn nha. Như vậy là mình đem ra chỗ nắng nhiều để được rồi. Mọi người đừng có sợ chết cây con mà cứ để cây con hoài trong mát nha. Cây con nó chậm phát triển, nó sẽ bị ốm và cao do thiếu nắng đó. Hạt mầm nào nó nhú ra khỏi mặt đất rồi thì mình đem ra chỗ nắng nhiều mình để. Còn hạt mầm nào nó chưa nhú ra khỏi mặt đất thì mình vẫn để y ở đây. Ngày nào mình thấy cái hạt mầm nào nó nhú ra thì mình sẽ đem ra nắng, mình đem ra từ từ. Chứ những cái hạt giống mà nó chưa nảy mầm mình đem ra chỗ nắng gắt đó mọi người thì nó khó nảy mầm lắm nha. Ngày hôm sau thì mình thấy hạt mầm đã nhú ra được nhiều mầm hơn nè, mình lại tiếp tục chọn những cây đã nhú mầm mang ra nắng để. Và khi mình ươm hạt giống trong giá thể này nó có độ ẩm rồi thì mình không cần phải tưới nước nhiều. Nếu như chỗ mình nắng nhiều thì mình tưới một lần vào buổi sáng thôi, tưới lướt qua thôi, không cần tưới nhiều nha mọi người. Mình thấy giá thể có độ ẩm rồi thì thôi, khi nào mình thấy giá thể gần khô thì mình mới bắt đầu tưới, và nên tưới vào buổi sáng sớm. Giá thể ươm cây mầm mà lúc nào cũng ướt chèm nhẹp hết đó mọi người thì cây con của mình rất là dễ bị bệnh nha. Sau khi đem cây mầm ra nắng thì mình sẽ để ở đây. Ở đây thì không có che đậy gì hết nha mọi người. Vườn mình trồng cây thì không có nhà màng, nhà lưới gì hết. Mình trồng lộ thiên và để cây con chỗ lộ thiên luôn. Rồi khi cây con ra được một lá thật to và một lá thật nhỏ thì mình bắt đầu trồng cây con ra chậu lớn được rồi. Lá thật là 2 cái lá tròn phía trên đó mọi người, còn 2 cái lá phía dưới, 2 cái lá đầu tiên thì mình gọi là 2 cái lá mầm nghe.
Từ hôm mình ươm hạt tới nay thì mình chỉ tưới nước thôi, không bón phân gì hết vì trong giá thể đã có đầy đủ dinh dưỡng rồi. Trong quá trình ươm hạt mà mình thấy cây con của mình hơi ốm á, thì không sao nha mọi người. Sau khi mình trồng ra đất thì mình sẽ bón phân, từ từ mình bón, đừng có bón phân sớm quá. Cây con nó còn non yếu mà mình bón phân sớm quá, cây nó phát triển nhanh á, thì sau này cây nó cũng sẽ dễ bị bệnh nha. Sau khi mình ủ được 20 ngày rồi thì mình sẽ mở bao ni lông ra và trộn lên để cho hơi nóng ở trong đất được tỏa đi hết. Rồi mình sẽ trộn lên, khi trộn thì mình sờ tay vào trong đất nè, mình thấy đất mình không còn nóng nữa, đất mát lạnh luôn thì mình mới trồng cây vào được. Còn cái chậu đất mình nó có hơi nóng thôi, nóng một chút xíu thôi thì mình vẫn không trồng cây được nha mọi người. Mình phải trộn lên, mình để cho cái vôi ở trong đất nó được tỏa nhiệt đi hết. Lá cây và vỏ đậu nó mục ra hết vậy nè, mục ra thành đất luôn vậy đó thì mình trồng cây nó mới tốt. Sáng hôm nay mình trộn lên để cho cái thùng đất của mình nó tỏa nhiệt và nguội hẳn, thì chiều hôm nay mình bắt đầu trồng cây con vào. Mình nên trồng cây con vào buổi chiều mát, vì sau một đêm dài không có nắng thì cây con sẽ hồi phục rất nhanh. Sáng hôm sau có nắng thì cũng không cần phải che đậy gì nữa. Khi mình hạ cây con xuống đất thì mình hạ cạn thôi, mình đừng có để cho thân cây dưa lưới nó nằm trong đất. Cái mặt đất trong chậu lớn nó vừa bằng cái mặt đất của ly ươm là được rồi, hoặc là cao hơn một chút xíu thôi. Vì cái thân cây dưa lưới nó không có ưa ẩm ướt nha, mình để cho nằm trong đất lúc nào nó cũng ẩm ướt hết trơn thì nó sẽ bị úng thân. Mình thấy có rất nhiều bạn trồng luôn cả cái ly ươm xuống dưới. Mục đích người ta trồng luôn cái ly ươm xuống dưới là khi người ta tưới nước, người ta tưới xung quanh cái ly ươm thôi, người ta không có tưới vào trong cái ly ươm, là để cho cái thân cây dưa nó không có bị ướt đó mọi người. Vì cái thân cây dưa mà nó bị ướt là nó rất dễ bị nấm bệnh nha. Trồng xong rồi thì mình sẽ phủ lên trên mặt đất là một lớp vỏ đậu, một lớp mỏng thôi mọi người. Và khi mình tưới nước cho cây dưa lưới thì mình tưới xa ra, mình tưới làm sao cho rễ nó hút nước được, nhưng mà lá và thân cây đừng có bị ướt là được rồi. Mình phủ một lớp vỏ đậu như vậy là để cho nước ở trong chậu nó đỡ bị bốc hơi nha mọi người, vì chỗ mình nó đang nắng gắt luôn á. Mình tưới buổi sáng mà không có cái lớp vỏ đậu này là chiều là nó khô luôn cái chậu đất. Hàng ngày thì vào buổi sáng sớm mình sẽ tưới nước cho cây một lần, hạn chế tưới vào buổi trưa hoặc là buổi chiều. Mình thì trồng dưa vào buổi chiều, cho nên sau khi trồng xong thì mình không cần phải đậy lại. Nếu như mọi người trồng cây buổi sáng, sau khi trồng xong có nắng thì mình sẽ che đậy lại như vậy nha. Mình che tầm 1-2 ngày đầu thôi, khi nào có nắng thì che, không có nắng thì mình mở ra. Khi cây dưa lưới trồng ra chậu lớn được 7-10 ngày thì cây bắt đầu ra chèo. Chèo là những cái nhánh nhỏ mọc ra từ nách lá đó mọi người. Còn có chỗ mình chỉ tay là cái thân chính của cây dưa lưới nha. Thân chính này thì mình giữ lại và không được vặt ngọn. Đây là cái chèo nè mọi người. Những cái chèo này nó vừa lú ra thì mình lặt bỏ luôn nha. Mình đếm từ cái lá số 1 cho tới cái lá số 10 nó ra bao nhiêu chèo thì mình sẽ lặt bỏ hết. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu lặt chèo nè. Chèo nó vừa lú ra thì mình lấy kéo mình cắt liền đi. Mình đừng có để cho những cái chèo này nó có cơ hội dài ra. Chèo mà dài ra thì dinh dưỡng sẽ chi phối vào trong chèo, nó làm cho cái thân chính và cái ngọn thân chính của mình nó chậm lớn nha. Cái công việc ngắt chèo này là mình phải làm mỗi ngày đó mọi người. Chèo dưa lưới ra rất là nhanh nha, cứ một nách lá nó sẽ ra một cái chèo. Thường thì cây dưa lưới nó sẽ cho trái trên chèo, nhưng mình không có cho cây dưa lưới nó cho trái sớm quá nha mọi người. Mình phải dưỡng cho cây dưa lưới nó có một cái thân tán to rộng, nó bò dài ra, rồi lúc đó mình mới cho cây dưa lưới nó ra chèo và mình cho nó nuôi trái. Khi cây dưa lưới nó còn nhỏ vậy nè, mình cho nó nuôi trái sớm quá thì cái ngọn nó không phát triển nha. Khi cây dưa lưới nó có nhiều lá thì nó mới nuôi trái nổi, còn cây dưa lưới mà nó ít lá quá mà nó có trái sớm đó mọi người thì nó không có nuôi trái nổi nha. Có trái thì nó cũng không có làm trái to được đâu. Cho nên muốn cho cái trái dưa lưới mình nó to và cây dưa lưới khỏe đó thì mình phải nuôi cho cái thân nó dài ra, cho nó có nhiều lá rồi mình mới bắt đầu nuôi trái nha mọi người. Mình cho cây dưa lưới ra trái sớm quá, giống như là còn nhỏ mà sinh con sớm quá thì không có sức khỏe để sinh sản và không có sức khỏe để nuôi con gì đó mọi người. Mình trồng cây dưa hay bất cứ loại cây ăn trái nào cũng vậy hết trơn á. Như mình trồng cây cà chua mà mình cho cây ra trái sớm quá thì cây nó không đủ sức ra trái. Và khi nó có ra trái được thì nó cũng không đủ sức nuôi. Mà nhiều trái quá thì cái thân cây nhỏ quá nó không có gồng gánh được hết thì nó sẽ rụng bớt trái. Cho nên muốn cây nuôi trái khỏe, trái to thì trước tiên mình phải nuôi cho cái cây nó to khỏe trước. Thì lúc đó mình mới bắt đầu cho cây ra trái nha mọi người. Rồi để cho cây dưa lưới được nhanh lớn và mập mạp thì mình có sử dụng thêm đây là phân NPK có hàm lượng là 20-20-15.
Ngoài phân này ra thì mọi người có thể thay thế bằng phân NPK có hàm lượng là 13, 13, 13 hoặc là 15, 15, 15 cũng được luôn nha mọi người. Cách pha phân NPK thì mọi người sẽ pha 1 gam phân pha với 1 lít nước. Thường thì cái thùng sơn có dung tích khoảng 20 lít thì mình dùng khoảng hơn nửa nắm tay phân. Cho phân vào trong thùng rồi thì mình sẽ cho nước vô. Nước mình dùng để pha phân và tưới cây thì mình dùng nước máy nha. Nước máy bơm lên bồn rồi là mình dùng tưới cây luôn. Đây là dạng phân viên nén, phân tan chậm, cho nên khi mình cho vào trong xô nước thì mình ngâm khoảng 1 tiếng đồng hồ cho phân tan hết rồi mình mới múc tưới cây. Trước khi tưới cây thì mọi người nhớ trộn lên. Mọi người lưu ý là phân NPK nó sẽ giúp cho cây nhanh lớn và rút ngắn thời gian chăm sóc. Nhưng mọi người phải pha đúng liều lượng nha. Nếu như mọi người pha ít thì cây nó sẽ chậm lớn nè. Và nếu như mọi người pha dư thì cây sẽ bị sốc phân. Mà cây bị sốc phân rồi thì nó sẽ chết ngay và không có cứu kịp nha mọi người. Sau khi mình trồng cây dưa lưới từ ly ươm ra chậu lớn được khoảng 1 tuần rồi đó, cây đã bắt đất rồi, ngọn đã bắt đầu phát triển rồi đó, thì mình bắt đầu bón phân NPK lần đầu tiên. Rồi khi cây dưa lưới bắt đầu đi ngọn thì mình sẽ cắm cọc để bắt nhịp cho cây dưa lưới bò lên. Để cho cây nhanh lớn thì khoảng 5 đến 7 ngày mình tưới phân NPK cho cây một lần. Ngoài phân NPK ra, nếu như mọi người có phân trùng quế thì khoảng 10 ngày mình sẽ cho cây ăn một ít phân trùng quế. Mình rắc một lớp mỏng thôi, không có cần nhiều nha mọi người. Sáng sớm lúc chưa có nắng mình lên vườn, mình thấy cái lá dưa lưới nó có những cái hạt xương đọng xung quanh rìa mép lá đó, là cây dưa lưới mình nó đang bị viền xương. Đêm qua chỗ mình có mưa hoặc là mình tưới nước nhiều quá hoặc là cái chậu mình nó không có thoát nước tốt thì cây dưa lưới nó sẽ bị viền xương như vậy. Và khi cây dưa lưới của mình nó có cái biểu hiện viền xương vậy thì mọi người đục thêm lỗ thoát nước và giảm cái lượng nước tưới lại nha. Rồi để phòng và trị bệnh cho cây dưa thì trên cây trồng sẽ có 2 nhóm gây hại, nhóm côn trùng hút chích và nhóm nấm bệnh vi khuẩn. Với 2 cái nhóm côn trùng gây hại này thì nhà sản xuất thuốc họ sẽ sản xuất riêng, thuốc trị côn trùng hút chích riêng và thuốc trừ bệnh riêng chứ họ không có làm chung nha mọi người. Cho nên khi dùng thì mình dùng cả 2 loại thì cái hiệu quả nó mới cao. Cây dưa thì nó có bệnh nhiều lắm, những bệnh thường gặp trên cây dưa là mình thấy bệnh xương mai nè, nấm thân làm thối thân, rồi xì mủ, đặc biệt là cái bệnh héo xanh do tuyến trùng đó mọi người. Rồi để phòng bệnh trên cây dưa thì mình sử dụng đây là sản phẩm hữu cơ Nano Amor. Sản phẩm này thì an toàn cho người dùng và cây trồng, không có độc tố nha mọi người, mình dùng cũng không cần phải cách ly luôn. Và khi mình đã đọc sơ qua cái bản hướng dẫn cơ bản này thì mình thấy cái sản phẩm này có 3 thành phần chính là nano đồng, nano bạc và nano chitosan. Nano đồng, nano bạc thì mọi người biết rồi ha, còn nano chitosan này thì ít người biết nè. Và khi mình xem những cái tài liệu hay là những cái video ở nước ngoài người ta làm nông nghiệp đó mọi người, thì người ta dùng cái sản phẩm có chứa cái thành phần chitosan này nhiều lắm. Và để biết nhiều hơn về cái thành phần chitosan này thì mọi người lên Google tìm hiểu thêm giúp mình nha. Và sau khi mình xem công dụng của sản phẩm này thì mình thấy cái sản phẩm này nó trị được rất nhiều bệnh khó trị trên cây trồng mà nông dân tụi mình thường gọi là bệnh ung thư trên cây trồng đó. Và để biết được cái sản phẩm này nó có trị được những cái bệnh khó trên cây dưa hay là không thì mình cần thêm một thời gian nữa để trải nghiệm cái sản phẩm này. Rồi khi nào có kết quả thì mình sẽ làm video chia sẻ mọi người. Mình cần có thời gian để đánh giá về một sản phẩm chính xác được nha mọi người. Và cái sản phẩm này nó không có mùi hôi nha, không nghe một tí mùi nào hết. Thường thì mình dùng những loại thuốc mà sinh học thì nó cũng có một chút xíu mùi bạc hà. Còn cái sản phẩm này không nghe mùi gì hết luôn. Cái bình phun mình đang phun là bình phun điện nha mọi người. Cái bình phun này phun tốt lắm. Hôm trước mọi người có hỏi mình mua ở đâu, nhưng mà cái chỗ mình mua người ta không có gửi đi mọi người ơi. Người ta bán tại chỗ thôi. Khi cây dưa lưới được khoảng 3 đến 4 lá thật thì mình bắt đầu phun cái sản phẩm Nano Amor này được rồi. Với cái sản phẩm này thì mình pha có dư một chút xíu cũng không ảnh hưởng gì tới cây nha. Và phun phòng bệnh thì 7 ngày mình sẽ phun một lần, còn phun trị thì 3 ngày mọi người phun một lần nha. Nhà bạn nào vườn rộng thì mua cái bình phun điện này phun đi mọi người, phun thích lắm. Hồi trước mình dùng bình bơm tay trời ơi mình phun hết cái vườn này nó lâu ơi là lâu luôn. Từ ngày mình dùng cái bình phun điện này rồi thì mình không thích dùng bình phun tay nữa mọi người. Cái lực phun thì nó mạnh lắm nha, mà cái tia nước mọi người thấy không, nó rải đều lắm. Và khi phun thuốc thì mọi người phun từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên. Côn trùng thì nó hay ẩn nấp trong ngọn non và mặt lá dưới. Và mọi người phun luôn vào trong đất để diệt mầm bệnh trong đất luôn nha.
Với những loại thuốc an toàn thì nó chỉ bảo vệ cây mình trong khoảng 7 ngày sau khi phun thôi. Sau 7 ngày thì mọi người sẽ phun nhắc lại để cho cái việc phòng bệnh của mình nó có hiệu quả hơn. Và sau khi mình sử dụng cái sản phẩm Nano Amor này được một thời gian á, cái mà mình thấy rõ nhất trên cây dưa của mình là cái bộ lá nó sạch bệnh nha. Và cái lá dưa nó to, dày, chắc, khỏe, xanh mướt luôn, đẹp lắm luôn mọi người. Và cái vụ dưa này thì mình chỉ dùng cái sản phẩm này để phòng bệnh cho cây trong vườn mình thôi. Chứ còn trị bệnh trên cây thì mình chưa dùng nha mọi người, vì hiện tại cây trong vườn mình không có bệnh nên mình chưa có dùng được. Và để biết cái sản phẩm này có trị được những cái bệnh khó trên cây dưa hay là không thì mình cần có thêm thời gian để trải nghiệm. Và khi nào trong vườn mình có cây dưa đang bị bệnh thì mình sẽ lấy cái sản phẩm này ra mình dùng. Nếu như có hiệu quả thì mình sẽ làm video chia sẻ mọi người. Để đánh giá về một cái sản phẩm nào đó thì mình cần phải có thời gian hơi lâu một chút nha. Chứ một sớm một chiều mà mình đánh giá cái sản phẩm đó tốt hay là không tốt thì cũng không được nha mọi người. Với cây ăn trái thì cái bộ lá nó rất là quan trọng nha mọi người. Mình chăm làm sao cho bộ lá nó được nhiều lá nè, và cái lá nó to, dày, chắc, khỏe. Chứ cái lá mỏng nhỏ thì cũng không được nha. Và cái lá dưa nó phải còn nguyên vẹn, không bị côn trùng cắn phá hay là hút chích mất dịch lục làm cho cái lá nó co rút, rách rưới te tua là không được nha mọi người. Một cây dưa khỏe là một cây dưa phải có nhiều lá, bộ lá phải to, dày, chắc, khỏe, xanh mướt luôn. Những cây dưa như vậy thì chắc chắn nó sẽ cho ra nhiều trái và cái trái sẽ rất là to. Với những cái vườn dưa mà người ta trồng kinh doanh người ta rất là sợ côn trùng nó hút chích lá dưa nha mọi người. Người ta phun thuốc nhiều là vì người ta muốn bảo vệ cho cái lá dưa đó. Và khi cái bộ máy quang hợp này nó khỏe thì mình bón phân nè, thì cây nó sẽ hấp thụ và trao đổi chất tốt hơn. Vì nhiệm vụ của lá dưa là quang hợp dinh dưỡng, trao đổi chất, vận chuyển chất về nuôi hoa nuôi trái. Và khi mọi người đã biết tầm quan trọng của bộ lá rồi thì mọi người nhớ phun phòng bệnh thường xuyên để bảo vệ cho bộ lá không bị côn trùng cắn phá nha. Rồi để phòng côn trùng hút chích thì mình sử dụng thuốc Movento của hãng Bayer. Hãng này thì chất lượng uy tín lâu rồi, ai cũng biết rồi ha, nên mình không cần phải nói nhiều về sản phẩm này nữa. Có một lưu ý mà mình luôn nhắc nhở mọi người là khi dùng thuốc Movento này mọi người nhớ pha cho đúng hướng dẫn. Thường thì mình sẽ dùng 1ml thuốc mình pha với 1 lít nước. Với cái thuốc Movento này mà mọi người pha dư một chút xíu thôi thì cái ngọn dưa lưới mình sẽ bị xoăn liền nha. Mấy nay thì mình đã ngắt từ chèo số 1 cho đến chèo số 10 rồi. Thì từ chèo số 11 trở lên nó vừa lú ra là mình bắt đầu dừng không phun thuốc bón phân gì hết, để đảm bảo cho cái hạt phấn trong cái hoa này nó được an toàn nha mọi người. Mình phun thuốc bón phân trong cái giai đoạn này thì rất dễ ảnh hưởng tới phấn của cái bông hoa này nha. Và giai đoạn mà trước khi thụ phấn mà mình bón phân lỡ mà bị thừa đạm thì cái hoa này rất khó đậu trái nha mọi người. Để cho hoa cái và hoa đực có được những cái hạt phấn chất lượng thì trước khi thụ phấn mình cũng có rất nhiều việc để làm. Và trước khi thụ phấn mình làm đúng cách là tới khi hoa nó nở mình thụ phấn một phát là ăn ngay nha mọi người. Mình thụ hoa nào là đậu hoa đó. Hiện tại thì vườn dưa mình đang trong giai đoạn thụ phấn, mình làm tới đâu thì chia sẻ tới đó. Video sau thì mình chia sẻ mọi người rất nhiều kinh nghiệm và kỹ thuật để trồng dưa lưới. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.